Kiếp trước, chỉ vì một viên ngọc trai quý giá, tôi bị đuổi ra khỏi nhà không một xu dính túi. Con cái tôi bị đem bán đi mất. Cùng lúc, cha tôi gặp nạn trên biển, sống chết chẳng rõ. Anh trai tôi bị liệt, rồi tự tìm đến cái chết. Mẹ tôi cũng uống thuốc sâu mà ra đi. Lặng lẽ trở về, tôi quyết không còn yếu đuối như xưa nữa. Chủ động ly hôn, dùng sức mạnh kỳ diệu của viên ngọc trai. Tôi ra sức đi biển, bắt cá, để gia đình có cuộc sống tốt đẹp hơn. Thẩm Đông Thăng, tôi nói cho anh biết. Nếu vợ anh hôm nay không chịu giao viên ngọc trai trong cá ra, thì hai người ly hôn đi. Ly hôn ngay cho tôi. Một giọng nói sắc lạnh, chuông loa vang lên ngoài cửa. Anh ấy bị làm sao thế này? Rõ ràng anh ấy đã rời quê nhà 30 năm để tìm con gái, lưu lạc đến một ngôi làng hẻo lánh trên núi. Sao giờ bên tai lại nghe giọng nói mang âm hưởng quê xưa? Thậm chí giọng nói ấy còn có chút quen thuộc. Liếc nhìn quanh cảnh vật xung quanh, lại thấy mu bàn tay mình mịn màng lạ thường. Dù có vài vết xước nhỏ, nhưng tôi chắc chắn đây không phải bàn tay của một người ngoài 50. Tôi thật sự đã quay về quá khứ. Đúng là chuyện không ngờ. Không ngờ cả đời tôi chịu khổ, chỉ tìm được nấm mồ của bạn thân. Ngất đi tỉnh lại, tôi trở về thời chưa ly hôn. Vợ ơi, em tỉnh rồi à? Viên ngọc trai trong cá đó, đưa cho mẹ đi. Nhà bên ấy, lát nữa anh ra bến cảng mua vài con cá xem sao. Mẹ anh thiếu gì vài con cá đó. Hóa ra thời gian quay về lúc tôi đang làm cá, phát hiện ra viên ngọc trai quý giá, giống hệt ký ức kiếp trước. Cha và anh trai nhà ngoại đã gặp nạn trên biển. Viên ngọc trai cũng đã bị tôi nuốt vào bụng. Bà Thẩm vì viên ngọc mà đánh tôi ngất xỉu. Vừa tỉnh dậy, chồng tôi lại mang ba đậu và nước xà phòng đến ép tôi uống. Nếu như kiếp trước, tôi nghe lời chồng, uống thứ đó vào, chắc đã mất nửa cái mạng. Hồi phục lại, con gái tôi đã bị bà Thẩm bán vào sâu trong núi. Nghĩ đến đây, tôi hất đổ hết đống đồ đó. Vợ ơi, hay là em đưa ngọc trai cho mẹ đi. Không thì mẹ bảo mình ly hôn. Đằng nào em cũng chẳng sinh cho anh được con trai. Lần này em không đưa cho mẹ, sau này mẹ sẽ không quan tâm đến nhà mình nữa. Không có ngọc trai đâu, mẹ anh nói bậy đó. Tôi lạnh lùng đáp lại. Sống lại một kiếp, người đàn ông này vẫn yếu đuối như vậy. Mẹ rõ ràng bảo em nuốt ngọc, anh đi lấy thêm nước xà phòng. Xem có làm em nhổ ra được không? Em cũng thật là chẳng nghe lời mẹ chút nào. Chúng ta ly hôn đi. Thẩm Đông Thăng sững người, bước chân khựng lại. Phu Huyền, cô ấy trông xinh đẹp, lại chịu khó, chăm chỉ. Anh ấy chưa từng nghĩ đến chuyện ly hôn với cô. Dù cô ấy không sinh được con trai. Chúng ta ly hôn đi. Ngọc trai thì không có đâu. Của cải trong nhà, tôi chẳng cần gì. Tôi chỉ muốn có Linh Linh. Ly hôn rồi, mẹ anh có thể cưới vợ mới cho anh. Sinh cho anh một cậu con trai. Vợ ơi, em vẫn còn sinh được mà. Tôi không sinh được nữa. Lúc sinh Linh Linh, bác sĩ đã nói tôi không thể sinh thêm. Cha tôi đã chết. Anh tôi bị thương nặng. Sau này tôi chắc chắn phải hỗ trợ nhà ngoại. Nếu không ly hôn, mỗi tháng anh phải đưa tôi 50 đồng. 50 đồng, phải bắt bao nhiêu cá mới đủ? Bà Thẩm vừa bước từ ngoài vào sảnh. Nghe Phu Huyền nói 50 đồng, lập tức tức giận bừng bừng. 50 đồng, cô dám mở miệng đòi số tiền đó sao? Nhìn lại xem mình là cái thá gì. 50 đồng, cô xứng đáng nhận sao? Sao tôi lại không xứng? Việc nhà tôi làm hết. Ruộng vườn ngoài đồng tôi cũng lo. Tôi muốn 50 đồng cho nhà ngoại, có gì sai? Không đưa thì ly hôn. Bà Thẩm đảo mắt lườm nguýt. Bà Góa Dương ở đầu làng kia giàu có lắm. Dù bà ấy đã có một cậu con trai để lại cho nhà chồng cũ, nhưng chẳng phải điều đó càng chứng minh bà ấy có thể sinh con trai sao? Ly hôn thì ly hôn. Nhưng con cái, cô đừng hòng mang đi đứa nào. Linh Linh tôi phải mang theo. Không được, đó là con gái tôi. Thẩm Đông Thăng không đồng ý. Anh ấy nghĩ nếu để Thẩm Linh Linh đi theo, thì anh và Phù Uyển sẽ chẳng còn chút liên hệ nào nữa.
Không mang con gái tôi đi. Chính sách kế hoạch hóa gia đình không còn chỉ tiêu, cô cũng chẳng sinh được con bé nữa. Chỉ là đồ tốn cơm, thích mang thì cứ mang đi. Ở nhà tôi cũng chỉ phí của. Phu Huyền vốn luôn nhẫn nhịn, cúi đầu. Nhưng hôm nay, những lời này như biến cô thành một người khác. Bà Thẩm càng nói càng tức tối. Mau thu dọn đi. Tranh thủ trời còn chưa tối. Cầm theo đứa con tốn cơm của cô rồi cút khỏi đây ngay. Phu Huyền chịu đau, bước xuống giường. Đối diện ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống của bà Thẩm. Cô đơn giản thu dọn vài bộ quần áo của mình và con gái. Đừng hòng đụng đến thứ không phải của cô. Mẹ làm gì ở đây thế? Ôi, chị dâu định về nhà ngoại à? Tôi thấy nhà có chuyện như thế. Cũng nên về xem sao. Cha mất rồi, anh trai bị liệt. Còn mẹ già chẳng làm được gì. Đêm qua cô còn đòi ly hôn. Tôi muốn xem cô có phải về nhà ngoại ăn xin không. Cứ thế mà đòi ly hôn à? Từ Chiêu Lan lập tức không chịu nổi. Phải biết nhà họ Thẩm trên dưới hơn chục miệng ăn. Đều trông vào hai nàng dâu lo toan trong ngoài. Từ Chiêu Lan miệng ngọt, khéo léo tránh việc. Nên Phu Huyền phải làm nhiều hơn. Mắt Từ Chiêu Lan đảo lia lịa, thì thầm bên tai bà Thẩm. Khéo léo xúi bậy. Nếu chị dâu ly hôn thật, nhà mình mất đi một người làm việc giỏi. Cháu gái lớn thế rồi, con có thể đổi được món tiền xính lễ. Thiệt thòi quá, mẹ ơi. Lúc đầu, bà Thẩm bị sự phản kháng của Phu Huyền làm cho mất bình tĩnh. Nghe Từ Chiêu Lan nói vậy, bà mới tỉnh ngộ. Phu Huyền, nói gì thì nói. Làm việc đúng là cừ khôi. Bà khẽ ra lệnh cho Từ Chiêu Lan một câu. Rồi tiến lên kéo Phu Huyền, bắt đầu ăn vạ. Bà già này hối hận rồi. Cô muốn ly hôn thì phải bồi thường cho nhà họ Thẩm. Hại Đông Thăng nhà tôi không có người nối dõi. Giờ cô bỏ đi, chẳng phải mấy năm nay nuôi cô tốn cơm tốn gạo sao? Phu Huyền tức đến bật cười. Cô chẳng thèm để ý bà già này ăn nói lung tung. Thẳng tay đẩy bà Thẩm sang một bên. Tôi còn chưa đòi bà tiền nuôi Linh Linh đây. Đừng có ở đây mà ăn vạ. Đuổi theo đi, anh ngốc à? Phu Huyền vừa bước ra, đụng ngay Từ Chiêu Lan bưng một chậu nước. Từ Chiêu Lan vội vàng chặn Phu Huyền đang định đi ra ngoài. Chị dâu, mặt chị đầy bụi kìa. Rửa mặt rồi hẵng đi nhé. Vợ ơi, em dâu nó đang làm nành với em đó. Sao em lại vô lễ thế? Phu Huyền thấy không đi được. Chị đành xem Từ Chiêu Lan định giở trò gì. Đúng lúc này, Thẩm Linh Linh chạy vào cổng sân. Thấy cha mình kéo Phu Huyền. Trên người mẹ lại đầy vết thương. Cô bé nghĩ ngay cha lại đánh mẹ. Chẳng nghĩ ngợi gì, lao đầu vào húc. Thả mẹ con ra. Công phu đầu sắt của mình thế là luyện thành rồi à? Mẹ ơi, chú Hồ bên cạnh bảo ông ngoại và cậu gặp chuyện rồi. Mình mau về nhà ngoại đi. Sau một kiếp, Phu Huyền lại được gặp con gái mình. Niềm xúc động khiến tay cô run lên từng hồi. Linh Linh, đúng là Linh Linh của mẹ rồi. Thẩm Linh Linh thấy hơi lạ. Mới có chút không gặp mẹ. Sao mẹ thấy mình mà xúc động đến phát khóc? Chắc chắn là bị cha đánh đau lắm. Thẩm Linh Linh bé nhỏ hạ quyết tâm. Lần sau nhất định lại dùng đầu sắt húc cha một trận. Còn phải húc đúng chỗ đó. Thẩm Đông Thăng, sáng mai ra ủy ban sẽ gặp tôi. Anh không đến, tôi sẽ nhờ trưởng thôn tìm anh. Khoan đã, Phu Huyền. Cô muốn đi thì đi, nhưng để cháu gái tôi lại. Đó là con gái nhà họ Thẩm. Dù ly hôn, nó cũng phải thuộc về nhà họ Thẩm. Trừ phi cô nhổ viên ngọc trai đó ra. Ngọc trai gì mà ngọc trai?
Từ Chiêu Lan nghe xong, mắt sáng rực lên. Người cũng phấn chấn hẳn. Xem ra hôm nay không thể hiền lành được rồi. Phu Huyền liền thì thầm dặn Thẩm Linh Linh. Đi tìm ông trưởng thôn đến đây. Cô thẳng thừng coi như không có chuyện ngọc trai. Dù gì cũng chẳng có camera, chẳng có bằng chứng. Nói có ngọc trai ai tin. Nói ra cũng lạ. Viên ngọc trai đó cô nuốt vào bụng hơn 1 tiếng rồi. Mà bụng cô chẳng hề khó chịu chút nào. Ngược lại, cô cảm thấy cả người tràn đầy sức mạnh. Đè cô ấy xuống cho tôi. Đợi nước ngấm vào, kiểu gì cô ta cũng nhổ ngọc ra. Cứ ngỡ mình sẽ bị sặc nước. Cô định vùng vẫy đứng dậy. Nhưng không ngờ, nước như không khí vậy. Cô chẳng hề thấy khó chịu chút nào. Phu Huyền trong lòng kinh ngạc. Cứ tưởng được sống lại đã là cơ duyên lớn nhất. Không ngờ còn có chuyện kỳ diệu thế này. Chắc hẳn là do viên ngọc trai đó. Chỉ vì một viên ngọc trai mà cô bị mẹ chồng ấn đầu vào chậu nước. Các người đang làm gì thế? Các người thật thất đức. Làm thế này là muốn lấy mạng người ta. À, con bé đáng chót này. Chuyện ầm ĩ đến mức này rồi. Phải gây ra án mạng các người mới vừa lòng hả? Thật thất đức. Con dâu đánh mẹ chồng. Giờ cháu gái cũng quay ra đánh bà nội. Đánh cả cha ruột. Còn đạo lý nào nữa không? Ông ơi, sao ông đi sớm thế? Để mẹ con tôi bị người ta bắt nạt thế này. Từ Thúy Hoa, đừng diễn kịch nữa. Một người chẳng học hành gì, có hiểu mồ côi góa bụa là gì không? Bà có 3 con trai, 1 con gái. Mồ côi góa bụa kiểu gì? Bà Thẩm dù biết mình dùng từ sai rồi, nhưng nhất định không chịu nhận. Chuyện đã đến nước này, bà Thẩm chẳng còn để ý đến thể diện gì nữa. Bà ngã lăn ra đất, dãy đành đạch. Nước mũi nước mắt lem luốc đầy mặt. Tiếng gào cũng to hơn nữa. Đồ thất đức. Tôi dùng từ gì? Liên quan gì đến cái lão già như ông? Chó sủa chuột, lắm chuyện. Thôi đủ rồi, vợ Đông Thăng. Cô nói xem rốt cuộc chuyện này là thế nào? Các bác, các chú làm chứng cho tôi. Hôm nay tôi ra bờ biển nhặt được 1 con cá. Định làm sạch để tối có thêm món ăn. Ai ngờ mẹ chồng tôi vừa vào nhà đã bảo trong con cá đó có ngọc trai. Bà cứ bắt tôi phải lấy ra 1 viên ngọc trai. Làm gì có ngọc trai nào? Không có, thế là mẹ chồng đánh tôi. Mặt tôi, người tôi đầy vết thương. Ngất đi một lúc tôi mới tỉnh lại. Vừa tỉnh, đã nghe tin nhà ngoại có chuyện. Tôi muốn dẫn Linh Linh về xem sao. Ai ngờ mẹ chồng tôi như phát điên. Cứ bắt tôi đưa ngọc trai ra mới cho về. Không thì bắt tôi ly hôn. Mọi người đều là dân trải lâu năm. Cả đời gắn bó với biển. Bụng cá làm gì có ngọc trai. Cha tôi đã chết. Anh tôi liệt giường. Tôi chỉ muốn về nhà ngoại xem sao thôi. Trưởng thôn Thẩm cuối cùng cũng hiểu đầu đuôi câu chuyện. Chẳng phải bà Thẩm mơ tiền đến phát điên. Mê muội quá, nên hành hạ con dâu sao? Ông liếc mắt ra hiệu cho bà Vương đứng cạnh. Bà Vương nhận tín hiệu, vội tiến lên kéo bà Thẩm lại. Từ Thúy Hoa, không phải tôi nói bà, ngày lành tháng tốt. Đừng gây chuyện lung tung thế nữa. Cha Phu Huyền mất chưa được bao lâu. Bà không sợ ông ấy đêm về tìm bà tính sổ à? Dân quê vốn tin vào chuyện ma quỷ, những lời huyền hoặc về thần linh. Bà Thẩm bị nói vậy, cũng mất đi khí thế ban đầu. Lại thêm đôi tay bà Vương, quen làm việc đồng áng. Ghi chặt 2 cánh tay bà Thẩm. Bà chẳng thể nhúc nhích được chút nào. Vợ Đông Thăng, cô muốn giải quyết thế nào? Muốn bồi thường ra sao? Tôi muốn ly hôn. Ly hôn hả, cô Phù? Chuyện này không được đâu. Cô mà ly hôn rồi, sau này lấy đâu ra người đàn ông chăm chỉ, giỏi việc đồng áng như thế nữa? Đúng thế, Thẩm Đông Thăng nói gì thì nói. Làm việc ngoài đồng đúng là cừ khôi. Phu Huyền biết dân làng đều có ý tốt,
Nhưng chuyện đã đến nước này, cũng chẳng cần giấu giếm giúp nhà họ Thẩm nữa. Thẩm Đông Thăng làm việc ngoài đồng thì giỏi thật, nhưng việc nhà thì chẳng đụng tay vào chút nào. Việc đồng áng, việc nhà, tôi lo hết. Tôi còn làm tốt hơn anh ta. Anh ta thật thà, nhưng yếu đuối và ngu muội nghe lời mẹ. Mẹ anh ta nói gì, anh ta làm nấy. Mẹ anh ta bảo ấn tôi xuống nước, anh ta chẳng hề do dự. Tôi sợ một ngày nào đó mẹ anh ta muốn tôi chết, anh ta cũng sẽ cầm dao làm theo. Người đàn ông như thế, tôi, Phu Uyển, không dám giữ. Mê mâng, nhà Đông Thăng à? Phu Uyển, cô nói xem điều kiện của cô là gì? Tôi không chỉ là trưởng thôn của làng này, mà còn là bác cả của Thẩm Đông Thăng. Cha nó không còn, tôi có thể đứng ra làm chủ. Tôi muốn dẫn con gái tôi đi. Từ nay, con gái tôi không còn liên quan gì đến nhà họ Thẩm. Tôi cũng không cần tiền tru cấp của họ. Nhưng với những vết thương trên người tôi, nhà họ Thẩm phải bồi thường 300 đồng tiền thuốc men. 300 đồng không nhiều cũng không ít. Giờ công nhân lương tháng cũng chỉ vài chục đồng. Dân chài thì càng không cần nói. Phu Uyển dám đòi vì biết nhà họ Thẩm có số tiền này. Thẩm Linh Linh mới 5 tuổi. Nếu nhận tiền tru cấp, có nghĩa là sau này vẫn phải qua lại với họ. Thậm chí có thể bị yêu cầu chăm sóc Thẩm Đông Thăng lúc về già. Gia đình này thật quá đáng ghét. Phu Uyển không muốn dính líu gì đến họ nữa. Cô Phù, cô muốn ly hôn, tôi hiểu. Nhưng không nhận tiền tru cấp. Một mình cô là phụ nữ, sau này nuôi con thế nào? Người trẻ tuổi đúng là nóng vội. Chỉ nghĩ đến cái sướng trước mắt, không nghĩ đến sau này. Cô Phù à, 300 đồng cô đòi ít quá, với những vết thương này. Linh Linh lại đang tuổi lớn. Nhà ngoại thì anh trai cô liệt giường. Chừng này tiền, về đó cô sống sao nổi? Đúng đó, cô Phù. Đừng nói lời giận dỗi. Phải đòi nhiều tiền hơn chứ. Đám người thất đức các người. Cút hết đi cho tôi. Con nhỏ đáng ghét kia đòi 300 đồng còn chưa đủ sao? Cô không sợ có tiền mà chẳng có mạng tiêu à? Coi chừng mẹ mậu trên trời xuống thu cả lũ các người. Bà Lý đứng cạnh. Thật không chịu nổi cái miệng độc địa của bà ta. Liền nhặt một chiếc tất thối không biết của ai, nhét thẳng vào miệng bà Thẩm. Cảm ơn mọi người đã quan tâm. Tôi biết mọi người đều muốn tốt cho tôi. 300 đồng với tôi là đủ rồi. Đòi thêm, nhà họ Thẩm cũng chẳng thể đưa ngay được. 300 đồng để cắt đứt mọi liên hệ với nhà họ Thẩm. Với tôi và con gái tôi, đó là điều tốt nhất. Thấy Phu Uyển đã quyết tâm, trưởng thôn Thẩm cũng không ngăn cản nữa. Ông lập tức gọi người trong làng, viết một bản thỏa thuận ly hôn, để Phu Uyển và Thẩm Đông Thăng ký tên. Nhìn Phu Uyển ký tên không chút do dự, Thẩm Đông Thăng lại có chút không nỡ. Vợ ơi! Đừng ký, tôi không muốn ly hôn. Thẩm Đông Thăng, anh không bảo vệ được vợ. Còn ấn tôi xuống nước, suýt làm tôi ngạt chết. Đối với con gái thì keo kiệt, cay nghiệt, chỉ cho con bé ăn cơm thử canh cạn. Nhà ngoại gặp chuyện, anh chẳng thèm hỏi han. Chỉ biết nghe lời mẹ anh. Làm con trai mẹ anh mới là người đủ tư cách. Anh còn làm ầm lên. Tôi sẽ tìm công an và hội phụ nữ, để cả nhà họ Thẩm vào đồn công an mất mặt. Thẩm Đông Thăng đành bất đắc dĩ ký tên. Phu Uyển cắt thỏa thuận ly hôn. Thẩm Đông Thăng cảm thấy như mất đi điều gì đó, nhưng lại tự an ủi, cái cũ không đi, cái mới chẳng đến. Thẩm Linh Linh, anh chẳng để tâm. Thỏa thuận đã ký xong. Trưởng thôn Thẩm bảo bà Vương thả bà Thẩm ra. Bà Thẩm bị nhét tất thối vào miệng, nôn khan đến trợn trắng mắt. Bà Vương vừa thả ra, bà vội vứt chiếc tất đi, bắt đầu hối hận. Trưởng thôn Thẩm quát bà Thẩm, mẹ Đông Thăng, mau đưa tiền đây. Thấy bà Thẩm vẫn không động đậy, trưởng thôn Thẩm nổi giận, bà không đưa, đúng không? Không đưa, tôi sẽ báo công an, tìm hội phụ nữ ngay. Nhìn xem các người làm chuyện tốt gì. Tôi còn thấy xấu hổ thay các người. Nghe đến báo công an, tìm hội phụ nữ,
Bà Thẩm không giả điếc giả cầm nữa, hối hả chạy vào nhà. Một lúc sau, bà cầm một xấp tiền lẻ lộn xộn bước ra, để xem con nhỏ đáng ghét này có mạng tiêu tiền không. Không biết có sống để mà xài không. Phu Huyền nhận tiền, kiểm tra số lượng xong, liền xách túi rắn, dắt Thẩm Linh Linh chuẩn bị rời đi. Các cô, các bác, các ông, các bà, cảm ơn mọi người hôm nay đã giúp đỡ. Phu Huyền tôi ghi nhớ ân tình của mọi người. Nhà tôi còn có việc, tôi phải tranh thủ về đây. Sau này nhất định mời mọi người ăn kẹo ngọt miệng. Đi lo việc đi. Cô Phù, chuyện nhỏ này. Chúng tôi là hàng xóm, giúp đỡ là phải đạo. Trưởng thôn Thẩm bảo người bên cạnh. Ông Lý đánh xe bò, đưa mẹ con Phu Huyền về nhà. Phu Huyền liên tục cảm ơn, rồi dắt Thẩm Linh Linh vội vã về nhà. Người phụ nữ chỉ đi dạo bờ biển, đã nhặt được cá đông tinh và quả xanh to. Thật khó khăn mới trở lại căn nhà này. Đứng trước cửa nhà, lòng cô lại có chút bâng khuâng. Kiếp trước, sau khi bị nhà chồng đuổi về, mẹ cô thấy cuộc sống chẳng còn hy vọng, nên anh trai và mẹ lần lượt tìm đến cái chết. Lần này trở về, cô nhất định phải giúp nhà họ Phù vượt qua bóng tối. Phù Minh, con ăn chút gì đi. Cha con không còn nữa, con lại không chịu ăn. Bảo mẹ sống thế nào đây? Trong nhà chẳng có chút âm thanh nào. Khi Phu Huyền không nhịn được, định đẩy cửa bước vào, một giọng khàn khàn vang lên, thế mẹ ăn đi. Đừng để con phí lương thực. Giờ con chỉ là một phế nhân. Chết sớm đi còn đỡ làm liên lụy mẹ. Phù Minh, con đúng là có bản lĩnh. Chỉ bị thương một chân thôi, mà con đã đòi sống đòi chết thế này. Huyền, em về rồi à? Diệp Tiểu Thúy thấy con gái về, vừa mừng vừa lo. Mừng vì có người để bàn bạc, lo vì bà Thẩm khó tính. Lần này về, chắc con gái đã chịu không ít khổ. Vết thương trên mặt con là sao thế? Thẩm Đông Thăng đánh con à? Là bà nội con hay Thẩm Đông Thăng đánh? Là bà nội với cha con cùng đánh. Ngoại ơi, cứu mẹ con. Bà nội con hung dữ lắm. Hôm nay còn cùng cha con ấn mẹ con xuống nước. May mà con thông minh, biết dùng đầu sắt. Con húc một cái, hạ cả hai người, bảo vệ được mẹ con. Dù không hiểu đầu sắt của Thẩm Linh Linh là gì, nhưng không khí nặng nề trong nhà cũng được lời nói ngây ngô ấy xua tan đi vài phần, nhân lúc tâm trạng mọi người bớt nặng nề. Phu Huyền thẳng thắn nói, mẹ anh, con đã ly hôn với Thẩm Đông Thăng. Linh Linh thuộc về con còn bắt họ bồi thường 300 đồng. Từ nay, con với nhà họ Thẩm đường ai nấy đi. Sao đang yên đang lành lại ly hôn thế? Mẹ, anh, con nói cho mọi người nghe, con ly hôn không phải để mọi người lo lắng cho con. Giờ con đã về nhà mình, tốt hơn nhiều so với làm trâu ngựa ở nhà họ Thẩm. Đợi con kiếm được tiền, con sẽ đưa anh đi bệnh viện huyện khám. Mẹ nhờ trưởng thôn giúp, đưa anh lên bệnh viện thị trấn khám chân trước. Biết đâu là bị cá ma quỷ hay gì đó đâm. Giải độc xong là ổn thôi. Hôn đã ly rồi. Diệp Tiểu Thúy cũng chẳng muốn nói gì thêm. Dù sao nhìn vết thương đầy mình con gái, đúng là thật. Đây là tiền con mang về. Mẹ không cầm đâu. Mẹ cũng không biết có phải cá ma quỷ không. Sóng biển lớn quá, anh chỉ thấy đau nhói, rồi chân không cử động được nữa. Cha là do anh hại chết. Nếu không vì đẩy anh lên, cha đã không bị sóng cuốn đi. Anh cũng nói đó là cha chúng ta. Đó là lựa chọn của cha. Nhưng nếu anh cứ giữ cái bộ dạng sống không ra sống này, cha trên trời cũng muốn xuống đánh anh. Minh, anh sống tốt lên.
mẹ mới có động lực sống tiếp. Nếu anh không muốn sống, mẹ tóc bạc tiễn kẻ đầu xanh, càng không muốn sống nữa. Phu Huyền vội nhét tiền cho Diệp Tiểu Thúy, giục mẹ đi tìm trưởng thôn, đưa Phù Minh lên bệnh viện thị trấn. Linh Linh, con ở nhà trò chuyện với cậu nhé. Mẹ ra biển xem có nhặt được con quà nào không. Về nấu cho con ăn tối. Dạ, mẹ ơi, con sẽ chăm sóc cậu thật tốt. Lúc này đã là hoàng hôn. Trời vẫn chưa tối hẳn. Sắp xếp xong xuôi mọi việc, Phu Huyền vào bếp lấy một cái xô, đi ra bờ biển. Phu Huyền đến bãi biển, chọn một chỗ ít người để tìm qua. Lật mấy hòn đá, chẳng thấy con qua nào. Nhưng tìm được vài con bào ngư, coi như cũng có chút thu hoạch. Khi cô xách xô định quay về, lại bị tiếng động ở một rãnh nước nhỏ thu hút. Đó là tiếng vẫy đuôi cá. Cô vội chạy đến, thấy một con cá đỏ đầy đốm. Tuyệt quá, là cá đông tinh. Bắt được rồi, tâm trạng Phù Uyển lập tức phấn chấn. Cô thả con cá vào xô, lại nhìn vào kẽ đá cạnh rãnh nước. Hai chiếc càng lớn giơ lên là hai con quà xanh. Ha ha, hai vợ chồng đang hẹn hò đây mà. Cũng gần đến lúc về nhà rồi. Chỉ vì mẹ không cho ra khơi, người phụ nữ này nín thở dưới nước 40 phút. Tiếp nối tập trước, sau khi Phù Uyển về nhà, mẹ cô đã nấu cơm xong, chuẩn bị xào món. Mấy ngày nay, bà chỉ ăn qua loa cho xong bữa. Giờ con gái và cháu ngoại về nhà, bà đang lo không biết làm món gì. Mẹ, con về rồi đây. Bãi biển giờ chẳng còn gì nhiều. Tối nay mình chiên vài cái bánh trứng ăn nhé. Diệp Tiểu Thúy tưởng chẳng có gì thu hoạch. Thấy Phu Uyển lấy ra hai con quà xanh. Con lớn chắc phải 2 cân. Con nhỏ cũng khoảng 1 cân. Con gái, con bắt được 2 con quà xanh to thế này ở đâu? Ha ha ha. Uyển, con bắt được cá đá ở đâu thế? Chắc lúc thủy triều lên, nó bơi vào rãnh nước nhỏ. Con thấy con cá này, rồi mới bắt được qua, mẹ ơi. Tối nay mình hấp con cá này nhé. Bồi bổ cho anh con. Diệp Tiểu Thúy nghe con gái nói vậy, liền vỗ một cái vào vai cô. Ăn gì mà ăn, chân anh con đang cần tiền chữa trị. Mẹ mang đến nhà Phù Tán, bảo ông ấy mai đem bán. Cũng đổi được vài chục đồng. Thôi được, nghĩ đến nhà đúng là thiếu tiền. Phu Uyển cũng không cãi mẹ. Dù gì giờ cô sống ngay cạnh biển. Sau này ra khơi tìm tiếp. Thế nào cũng có ngày cô được ăn. Ăn đến chán luôn, mẹ. Có con ở đây, nhất định sẽ chữa khỏi cho anh. Thị trấn không chữa được, mình đi huyện. Huyện không được, mình đi thành phố. Còn không thì lên thủ đô. Con không tin Trần Anh không ai chữa được. Hôm nay mẹ đến nhà trưởng thôn. Ông ấy giúp gọi điện đến bệnh viện thị trấn. Nói vừa hay có một bác sĩ chuyên nghiên cứu về ngộ độc gai cá đang ở thị trấn. Mai bác sĩ đó sẽ đến làng mình khám cho anh con. Bác sĩ chuyên nghiên cứu gai cá độc. Vậy biết đâu chữa được thật. Phu Uyển lập tức thấy hy vọng. Nhưng lại nghe Diệp Tiểu Thúy thở dài. Chỉ là phí khám của chuyên gia này không rẻ. Tận 50 đồng. Cộng thêm tiền thuốc men sau này. Mẹ đoán phải cả 100 đồng. Coi như anh con mượn con. Đợi anh ấy khỏe, để anh ấy kiếm tiền trả con. Cô Phù đâu để tâm đến chút tiền này. Chỉ cần chữa được, bao nhiêu tiền cô cũng sẽ kiếm. Hai mẹ con cứ thế rôm rả trò chuyện. Vừa nấu xong mấy con qua, rồi cả nhà cùng nhau bắt đầu ăn cơm.
Mẹ, mai con muốn ra khơi. Ra khơi gì mà ra khơi? Nghe ra khơi sao mà cứ kỳ kỳ. Phu Uyển gãi đầu, cười ngượng ngùng. Thì đi biển vậy. Nghe hay hơn chút. Không được, cha con thất tuần còn chưa qua. Mà con đã đòi đi. Con gái con đứa. Phu Uyển biết mẹ sẽ phản đối. Nhưng không ngờ, mẹ lại bật khóc. Uyển, con ơi, thi hài cha con còn chưa tìm được. Tang lễ cũng chẳng thể làm. Mẹ muốn đốt giấy tiền cho cha, cũng không biết phải đốt hướng nào. Giờ con lại đòi ra biển. Đây chẳng phải muốn lấy mạng bà già này sao? Nếu con mà có chuyện gì, mẹ biết làm sao? Linh Linh biết làm sao? Lời khóc than của Diệp Tiểu Thúy khiến Phu Uyển cũng lệ tuôn đầy mặt. Phù Minh trong phòng sau, nghe tiếng mẹ khóc cũng lặng lẽ rơi lệ. Mẹ tin con đi. Con tuyệt đối không sao đâu, con sẽ không gặp chuyện gì. Không giấu mẹ, con đã từng suýt chết một lần rồi. Giờ về nhà, con chỉ muốn sống thật tốt. Mẹ đợi con chút. Diệp Tiểu Thúy còn chưa kịp định thần. Phu Uyển đã bưng một chậu sứ, đầy nước vào. Mẹ, hôm nay con nhặt được một viên ngọc trai. Không cẩn thận nuốt vào bụng. Sau đó con phát hiện con có thể như cá, thở tự do dưới nước mà không cần nín thở. Thật đấy, không đùa đâu. Ôi, con nói thật mà. Em, vào đây cho anh xem nào, hi hi. Mẹ tin con cho mẹ xem đi. Nhưng không được dưới nước quá 20 phút. Phải biết rằng, người bình thường dưới nước nhiều nhất cũng chỉ hơn chục phút. 20 phút với người thường gần như là không thể. Vậy mọi người nhìn cho kỹ nhé. Kim đồng hồ tích tắc chạy. Phu Minh và Diệp Tiểu Thúy mắt không chớp nhìn đồng hồ và Phu Uyển. Chẳng mấy chốc đã qua 20 phút. Diệp Tiểu Thúy không chịu nổi nữa, kéo Phu Uyển lên. Được rồi, mau lau mặt đi. Minh, đồng hồ của con chuẩn chứ? Mẹ, anh, giờ mọi người tin con chưa? Nếu mẹ không kéo con lên, con có thể ở dưới nước cả đêm. Con đúng là tài thật, mẹ. Trước đây cha chẳng phải để lại một bộ đồ lặn trong gương sao? Mẹ lấy cho em thử đi. Đồ lặn, nhà mình còn thứ đó à? Phu Uyển nhận bộ đồ lặn từ Diệp Tiểu Thúy, ngắm nghía khắp nơi. Bộ đồ này sờ vào trơn tuột, như thể sờ da cá. Bộ đồ này là tổ tiên cha con chuyển lại. Nghe nói làm từ da cá vàng. Vì là truyền cho con gái. Hồi con cưới, cha định đưa cho con. Nhưng thấy mẹ chồng con ghê gớm, cha định đợi con ra riêng mới đưa. Phu Uyển nhìn bộ đồ, thấy quen quen. Bỗng giật mình hiểu ra. Đây chẳng phải là phiên bản đơn giản của đồ lặn sao? Dù con có bản lĩnh, dưới biển nhiều thứ nguy hiểm, con phải cẩn thận. Như gai cá ma quỷ, gai cá sư tử, phải cẩn thận. Cá voi, cá mập cũng phải tránh. Mẹ yên tâm, con biết hết mà. Rồi Phu Uyển về phòng thử bộ đồ lặn. Người phụ nữ chỉ một lần ra khơi, đã thu hoạch bằng 3 tháng của người khác. Sáng hôm sau, tối qua còn đang ngủ say, Phu Uyển cảm thấy mặt ngứa ngứa, như có gì lướt qua mặt. Mở mắt ra nhìn, con gái đang nghịch tóc cô. Mẹ dậy rồi. Con gà trống nhà bên đã gáy mấy lần rồi. Hôm nay con muốn ra ngoài đào rau, nhặt củi. Qua hôm qua ngon quá. Mẹ hôm nay còn bắt được không? Tất nhiên là được. Hôm nay mẹ ra biển xem.
bắt quả to cho Linh Linh. Thật hả? Thấy Phu Huyền gật đầu. Thẩm Linh Linh reo lên vui sướng. Ôm chầm lấy Phu Uyển, thơm một cái đầy nước dãi. Mẹ tốt với con quá. Con không muốn về nhà cha nữa đâu. Không về, không bao giờ về nữa. Phu Uyển cũng rời giường. Ngoài trời vừa mới hửng sáng. Cô bước vào bếp. Diệp Tiểu Thúy đang nhào bột làm bánh. Thấy Phu Huyền vào, bà hất cằm chỉ xuống đất. Đó là lời đánh cá của nhà. Mẹ vá lại rồi. Con làm cho con một cái túi lưới. Đừng đi xa quá. Chiều về sớm chút. Dù có thu hoạch hay không, trước khi mặt trời lặn, mẹ sẽ đợi con ở bến. Ăn sáng xong, Phu Huyền cầm cây lao cá nhỏ. Sửa soạn xong, vác lưới ra bến tàu. Chẳng mấy chốc đã đến bến. Tìm được thuyền nhà mình. Kiểm tra dầu trong thùng. Rồi chuẩn bị khởi động ra khơi. Cô Phù, con tự lái thuyền được không? Người nói là anh họ Phù Tứ bên cạnh. Anh ta thèm thuồng con thuyền này lâu rồi. Tưởng sau khi nhà Phù Uyển gặp chuyện, thuyền sẽ thuộc về mình. Không ngờ Phù Uyển ly hôn, về nhà làm lại từ đầu. Phu Huyền biết anh ta đến xem trò cười. Im lặng mỉm cười với anh ta. Chẳng mấy chốc, tiếng tành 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 vang lên. Cô Huyền đúng là con gái nhà họ Cố chúng ta. Cái gì mà gọi là... Trên báo nói là nữ nhi không thua đấng mày dâu. Ngoại, mẹ con khi nào về? Trước khi mặt trời lặn chiều nay, mẹ con sẽ về. Đi nào, về với ngoại xem cậu con thế nào. Lát nữa bác sĩ sẽ đến. Vẫy tay chào mẹ con đi nào. Rồi con thuyền của Phù Uyển càng đi càng xa. Thẩm Linh Linh và ngoại cũng cùng về nhà. Chẳng mấy chốc, cô lái thuyền đến khu vực đánh bắt ngoài khơi sâu. Đến nơi rồi. Phu Huyền đi ra đuôi thuyền, nhìn xuống biển. Cố tìm xem đàn cá ở đâu. Nhìn hồi lâu, nhưng chẳng thấy gì. Cô lấy bộ đồ lặn ra, chuẩn bị lặn xuống tìm đàn cá, vừa khít người. Cô lập tức nhảy xuống biển. Vừa nhảy, cô đã lao thẳng vào một đàn cá mòi lớn. Phía trước phía sau, thong dong bơi theo là mấy con cá mú và cá đông tinh. Ua, bao nhiêu là cá mòi. Còn có cá đông tinh. Cô vội bơi lên thuyền, lấy lưới, ném về phía đàn cá. Rồi buộc dây kéo lưới vào thuyền. Cầm túi lưới và lao cá, lại lặn xuống biển. Thế giới dưới đáy biển thật đẹp. Nhưng tôi muốn bắt tôm hùm hơn. Phu Huyền bắt đầu tìm hang san hô dưới đáy biển. Cuối cùng phát hiện 2 chiếc râu tôm hùm như Anton. Hi hi, tìm được rồi. Cô thò tay vào hang tôm, lôi ra một con tôm hùm xanh to bằng 2 bàn tay người lớn. Rồi lại lôi ra 2 con tôm nhỏ hơn. Trứng này đủ rồi. Phu Huyền cầm túi lưới, tiếp tục bơi. Lại nhận được vài con ốc nhện to bằng bàn tay. Vỏ ốc nhện đặc biệt lớn. Có 6 cái ống dài như ống nước. Thịt thơm ngon. Vỏ còn có thể cho Thẩm Linh Linh chơi, hơi đói rồi. Bắt thêm 2 con cá là lên thôi. Nói xong, một con cá mũi diều màu xanh bơi đến trước mặt Phù Uyển. Cô nhanh chóng dùng lao bắt được. Ha ha, đúng ý tôi. Xong việc, cô bơi lên. Thu lưới xong là về nhà thôi. Cô bắt đầu kéo lưới lên. Cuối cùng cũng kéo cả lưới lên thuyền. Cô mệt lả, nằm thẳng ra sàn thuyền. Nghỉ một lúc, Phu Huyền bắt đầu phân loại cá trong lưới. Ngoài khoảng vài chục cân cá mòi, còn có vài chục con cá mú. Ngoài cá đông tinh cô thấy khi lặng,
Còn có hơn chục con cá mú hổ. Thậm chí trong lưới còn có vài con. Cá mũi diều nhảy tanh tách. Và cá răng heo. Còn vài chục con qua. Ước chừng vài chục cân tôm trắng. Sơ chế xong, cô lái thuyền về bến. Diệp Tiểu Thúy vừa đến bến, nhìn một lúc, thấy thuyền nhà mình đang cập bờ. Bà vội chạy lên giúp. Uyển, thu hoạch thế nào? Mẹ, cũng ổn. Cá mòi rẻ thôi, nhưng số lượng nhiều cũng được. Hàng này là cá mú hả? Nhiều thế, to thế. Còn bao nhiêu tôm trắng? Cô Uyển, hôm nay con thu hoạch khá đấy. Cùng với người chủ ba Phủ mang đến, hải sản được chuyển từng món, lên xe 3 bánh. Mọi người không khỏi thay đổi cách nhìn về Phủ Uyển. Cô gái này lần đầu ra khơi, không những không phí tiền dầu, mà em rằng mấy tay đánh cá lão luyện, cũng không bắt được nhiều như cô. Mẹ, mấy thứ này mẹ mang về nhà mình ăn trước. Con đi tính tiền với chú ba đã. Cô Uyển, tôm hùm xanh này cũng vài đồng một con đấy. Cứ mang về ăn thế à? Hôm nay con bắt được nhiều lắm. Chú ba, mình đi tính tiền nhanh đi. Nói xong, cô hớn hở kéo chú ba Phủ chạy đi. Cô Uyển đến bán hàng hả? Dạ, cô, hôm nay thu hoạch cũng ổn lắm. Đã đóng gói xong. Cô cần giúp cháu với nhé. Mai cháu quay lại lấy thùng. Cá mòi 52 cân. Cá đông tinh 18 cân. Cá mú hổ 16 cân. Tôm trắng 12 cân. Còn mấy thứ linh tinh khác. Lâm Thu Cúc cân sơ qua. Lấy bàn tính cày một lúc. Rồi lấy ra một xấp tiền lớn. Cá mòi rẻ, 5 hàng 1 cân. Cá đông tinh cô tính 3 đồng 1 cân. Cá mú hổ 2 đồng rưỡi 1 cân. Tôm ghẹ 5 hàng 1 cân. Mấy thứ linh tinh tính 15 đồng. Cộng với 2 đồng hôm qua, tổng cộng 143 đồng. Cháu đếm đi, cháu tin cô mà. Hôm nay nhà cháu có tiệc. Cô với mọi người xong việc thì đến sớm nhé. Cháu phải về giúp, đi trước đây. Chỉ vì tôi giúp cá voi sát thủ nhổ răng, chúng tặng tôi một con cá ma quỷ. Kể từ lần ra khơi trước, mưa bão kéo dài mấy ngày. Đến hôm nay mới bắt đầu tạnh. Nên Phu Uyển định chiều nay ra khơi, tiếp tục đánh cá. Sau kinh nghiệm lần trước, lần này Phu Uyển dẫn theo một người giúp. Anh họ Phù Lượng bên cạnh, chẳng mấy chốc đã đến chiều. Khởi động thuyền. Tiếng u hù vang lên, thuyền rời bến. Uyển, em nín thở dưới nước được bao lâu? Mà bộ đồ này của em cũng độc đáo đấy, hi hi. Em xuống trước. Anh Lượng, anh ở trên thuyền đợi tin em thả lưới. Giỏi thật. Phu Uyển lặn xuống, chẳng thấy cá đâu. Bơi một đoạn, chỉ thấy vài con cá mòi nhỏ xíu. Lạ thật, cá hôm nay đi đâu hết rồi? Cô bơi thêm một đoạn, xa xa thấy vài con vật khổng lồ quanh quẩn gần đó, vui vẻ tung tăng. Hèn chi không có cá. Hóa ra lỗ đầu gấu biển cá voi sát thủ ở đây. Phu Uyển trèo lên thuyền. Chúng đang chơi với một con rùa biển à? Cá voi sát thủ càng chơi càng hăng, bơi càng lúc càng gần. Trong đó có một con cá voi sát thủ, dùng đuôi quật mạnh vào con rùa biển. Con rùa bay thẳng về phía Phu Uyển. Đầu thuyền của họ, Phu Uyển thấy lũ cá voi sát thủ bắt đầu đuổi theo. Hoảng hốt kêu lên, rùa biển, chạy mau đi. Thấy cá voi sát thủ càng lúc càng gần, Phu Lượng vội vàng cầm mái chèo lái thuyền. Anh lái về phía đảo hoang. Tôi đi đánh lạc hướng chúng.
Phu Huyền thổi một tiếng còi với lũ cá voi, rồi bơi về hướng ngược lại con thuyền. Tiện tay giữ chặt con rùa biển. Nhưng chỉ bơi được một lúc, lũ cá voi đã đến ngay trước mặt. Chúng vây quanh cô, chèn chúc. Một con nhỏ hơn tiến đến cọ vào cô, phát ra âm thanh ư, rồi há miệng với cô. Phu Huyền lúc này mới phát hiện, trên răng con cá voi nhỏ mắc một mảnh lưới rách. Tôi thả con rùa xuống. Đừng bắt nạt nó nhé. Rồi tôi sẽ gỡ mảnh lưới này cho cậu. Phu Huyền lấy con dao nhỏ buộc ở chân, cắt mảnh lưới trên miệng cá voi nhỏ, dọn sạch sẽ. Lưới được gỡ ra. Con cá voi nhỏ phấn khích kêu lên mấy tiếng. Đừng đi theo tôi nữa. Tôi phải đi bắt cá đây. Hôm nay tôi còn muốn bắt cá ma quỷ nữa. Vừa nói vừa ra hiệu. Phu Huyền ôm con rùa bơi trở lại. Bơi một lúc, ngoảnh lại thấy cá voi không đuổi theo. Cô yên tâm bơi tiếp, rồi ôm con rùa lên thuyền. Huyền, em không sao chứ? Phù Lượng sợ đến phát hoảng. Mấy con cá voi to thế. Cô em này của anh đúng là gan dạ. Phu Huyền khoát tay. Lên bờ rồi cô mới thấy sợ. Con rùa này mình mang về không? Phù Lượng hơi lưỡng lự. Không bắt rùa biển là quy tắc của thế hệ họ. Nhưng giờ ra khơi lâu thế, họ vẫn chưa bắt được con cá nào. Kiểm tra con rùa, thấy mai có vài vết nứt. Tứ chi và đầu cũng có mấy vết thương nhỏ. Bôi thuốc đơn giản cho nó. Con rùa rất hợp tác. Nằm in cho Phu Uyển xử lý. Uyển, con rùa này thông minh thật. Hay là đặt tên cho nó đi. Biết đâu sau này còn gặp lại. Đúng vậy, có duyên ắt sẽ tái hợp. Ngày tháng đánh cá còn dài. Có một kỷ niệm dưới biển, cuộc sống sau này cũng thú vị hơn. Phú Quý, gọi mày là Phú Quý nhé. Không nói là tao cho mày đồng ý rồi. Anh Lượng, mình thả lồng trước đi. Phu Lượng gật đầu đồng ý, rồi đi lấy lồng. Đúng lúc này, lũ cá voi không biết từ đâu quay lại, bơi thẳng về phía thuyền họ. Uyển, cá voi lại đến nữa. Làm sao đây, anh lái thuyền đi không? Anh Lượng, không cần đâu. Phu Huyền cảm thấy mắt mình hoa lên. Sao nhìn như cá voi ngậm gì đó trong miệng? Cá voi càng lúc càng gần. Phu Huyền mới thấy rõ chúng ngậm gì. Hóa ra là cá ma quỷ. Cô tái mặt, gọi to Phù Lượng. Anh Lượng, mau trốn đi. Cá voi ngậm cá ma quỷ đến kìa. Hai người vội vàng núp ở đuôi thuyền. Cá voi đã đến trước mũi thuyền. Tiếng động lớn vang lên. Mấy con cá ma quỷ bị cá voi phun mạnh lên sàn thuyền. Mấy đứa đi đi. Trời sắp tối rồi. Bọn tao còn chưa bắt đầu đánh cá đâu. Lũ cá voi gật đầu, như thể hiểu lời cô. Đồng loạt bơi ra xa. Người đàn ông thả lưới một lần dưới biển, đã bắt được cả vạn cân tôm trắng lớn. Chẳng mấy chốc trời tối. Xử lý xong đám cá ma quỷ, hai người chuẩn bị thả lồng trước, định sáng mai quay lại. Sau khi xong xuôi, Phu Huyền lại ù một tiếng nhảy xuống biển. Nhưng ngay lập tức cô ngoi lên trèo lên thuyền. Anh Lượng, nhanh, thả lưới mau, không biết vì cá voi đi rồi, hay lúc xử lý cá ma quỷ, máu cá chảy xuống biển. Ngay dưới mũi thuyền có một đàn cá lớn dày đặc. Phù Lượng vội lấy lưới, dùng sức quăng lưới ra. Khi kéo lưới về, cảm giác lực kéo rất mạnh,
Con cảm nhận được nhiều cá đang cố vùng vẫy thoát ra. Uyển, phụ anh một tay. Anh kéo không nổi. Ngay lập tức, hai người dồn hết sức kéo. Cuối cùng kéo được lưới lên thuyền. Chúng lớn rồi. Toàn cá kim xương, mẻ này chắc vài chục con. Mỗi con nặng chừng 4-5 cân. Phu Huyền và Phủ Lượng vội vàng lấy cá kim xương trong lưới ra, rồi thả lưới xuống lần nữa. Nhưng lần này kéo lưới kém hơn nhiều. Chỉ được 2-3 con kim xương và vài con qua. Uyển, mẻ này ít hơn nhiều quá. Không sao. Anh Lượng, hôm nay mình đã đủ vốn. Mà còn có lời nữa. Lát nữa anh thả lưới kéo lần nữa. Tôi lặn xuống xem thêm. Nói rồi, hai người bắt đầu dọn dẹp mẻ cá này. Mẻ này tuy ít, nhưng mỗi con cá đều to hơn mẻ trước chút. Mấy con qua cũng nặng cả cân trở lên. Anh Lượng, anh thả lưới kéo đi. Rồi chạy một vòng quanh đảo hoang. Tôi xuống xem thử. Tôi ánh sáng không tốt. Không thấy gì thì lên sớm nhé. Nước biển đêm hơi lạnh. Phu Huyền thích nghi 2 phút rồi lặn xuống. Bắt đầu tìm tôm hùm. Lật vài tảng san hô. Lôi ra được 4 con tôm hùm xanh. Nặng chừng 2-3 cân. Lại nhặt thêm 2-3 con ốc biển. Chẳng tìm được gì nữa. Phu Huyền ngoi lên mặt nước. Quay lại thuyền. Huyền, em giỏi quá đi. Bắt được 4 con tôm hùm xanh. Còn 3 con ốc to thế này. Bên anh cũng không tệ đâu. Anh Lượng, lưới có động tĩnh gì chưa? Anh lái thuyền vòng cả đoạn lớn rồi. Chẳng có phản ứng gì. Thôi vậy đi. Thu lưới. Mình đi thu lồng rồi về. Phủ Lượng gật đầu đáp. Đúng lúc này, mũi thuyền có gì đó va vào, phát ra tiếng tùng tùng tùng. Lần này Phủ Lượng lấy hết can đảm nhìn thử, rồi khẽ gọi Quyển. Phú Quý đang đâm thuyền dưới kia. Phu Huyền thấy lạ, lại gần nhìn. Quả thật là vậy. Phú Quý thấy cả hai nhìn mình, lắc lắc đầu, rồi bơi ra ngoài. Bơi một lúc thấy thuyền không động, nó lại bơi về. Hai mắt nhỏ nhìn chằm chằm họ. Anh Lượng, lái thuyền đuổi theo đi. Lái hơn chục phút. Phú Quý dừng lại, không bơi nữa. Phu Huyền hiểu ý nó, cầm lưới quăng mạnh. Lưới lao nhanh xuống đáy biển. Chỉ 2 phút. Cô cảm thấy lưới nặng trĩu. Anh Lượng, mau giúp tôi. Tôi kéo không nổi. Hai người cùng hợp sức kéo. Mẻ lưới này nặng hơn mẻ kim sừng trước. Dùng hết sức bình sinh. Cuối cùng kéo được lên thuyền. Biển, nhìn kìa. Toàn tôm trắng. Phát tài rồi. Nhìn cảnh trước mắt, hai người không còn thấy mệt, như được tiếp thêm sức mạnh. Lại thả lưới 2 lần nữa. Đều đầy ắp cá. Đợi 3 mẻ lưới đầy, họ mới dừng tay. Cả 3 lưới đều chật kín. Lúc này mới thu lưới. Vậy là hai người bắt đầu dọn cá từ lưới xuống. Sau 2 tiếng bận rộn, họ cuối cùng cũng dọn xong tất cả hải sản trên thuyền. Anh Lượng, giờ mệt quá. Mình nghỉ chút rồi thu lồng, rồi về nhà nhé. Phu Lượng gật đầu đồng ý. Nghỉ nửa tiếng. Phu Lượng lái thuyền đến chỗ thả lồng. Uyển, bắt đầu thu lồng đi. Thu sớm thì về sớm. Phu Huyền đứng dậy, gật đầu ngơ ngác. Anh Lượng, anh thu lồng phía sau. Tôi thu phía trước.
Khi Phủ Lượng kéo lồng lên, phía sau vang lên tiếng hét của Phù Uyển. Anh Lượng, mau qua xem. Lồng này của tôi toàn rắn biển hả? Uyển, đừng sợ. Đây là lươn trắng, thứ tốt đấy. Quả nhiên em vẫn may mắn hơn. Ngay lập tức, cả hai nhanh chóng thu lồng ở hai phía lên. Phủ Lượng thu hai lồng, nhưng chỉ bắt được vài con tôm. Còn Phù Uyển thì đại thắng. Hai lồng còn lại, một lồng toàn lươn trắng. Lồng kia thì nửa lươn trắng, nửa qua xanh. Anh Lượng, anh lái thuyền về đi, tôi dọn mấy thứ này. Người phụ nữ chỉ một lần ra khơi, đã thu hoạch bằng cả năm của người khác. Khi động cơ khởi động, thuyền u chạy về. Vì lần này đi xa, nên mất 2 tiếng mới về đến bến. Lúc này, bên đã có nhiều người đến mua hải sản tươi. Cuối cùng cũng về rồi. Mẹ lo muốn chết. Không sao, mọi người bình an hết. Bên cạnh có vài dân làng đến sớm mua hải sản. Trong đó có một bà nói giọng mỉa mai. Đàn bà con cái ra khơi gì? Chẳng bắt được gì. Chỉ phí dâu. Phu Huyền nhìn qua. Chẳng phải thím hai Vương Chiêu Đệ nhà họ Phù sao? Còn chưa kịp đáp lời, Vương Chiêu Đệ thấy Phu Uyển, nhìn cô mà còn tỏ ra tự tin. Tao nói nhé. Cô Uyển, mày nên để con thuyền này cho phù tường nhà tao. Đợi nó ra khơi đánh cá, cũng chia cho mày vài con mà ăn. Dù sao nó với mày cũng là anh em họ cùng ông nội. Chứ không như thằng anh họ xa lắc xa lơ này. Mạnh hơn nhiều. Uyển, mau bảo chú ba chuyển đồ đi. Chú ấy đợi sốt ruột rồi kìa. Chú ba. Chú gọi mấy anh em đến. Chuyển đống hải sản này xuống, có gì hay ho đâu. Đừng làm bộ làm tịch. Vương Chiêu Đệ vẫn mỉa mai. Nhà bà ta không mua nổi thuyền. Cô Phù Uyển, một đứa ly hôn, hàng hỏng, lại dám lái thuyền ra khơi, làm bà ta ghen tức phát điên. Thím hai, không biết nói thì để dành miệng đi. Tôi ra khơi ngắm cảnh, cũng hơn con trai thím suốt ngày đánh bạc nhậu nhẹt. Chú ba hô một tiếng. Hai anh em lên thuyền giúp chuyển hàng. Vì giọng to của Vương Chiêu Đệ, vừa nãy mấy dân làng đã kéo đến xem náo nhiệt. Giờ thấy người vào thuyền chuyển đồ, cũng muốn xem Phu Uyển thu hoạch được gì. Ôi, cá kim xương lớn kìa. Hàng đẹp thật. Con nào cũng to. Ông Phù khoanh tay, nhìn mấy anh em chuyển ra vài thùng lớn. Liếc mắt đã thấy cá kim xương trong thùng. Tiếp theo là một rổ đầy cá kim xương lớn. Vương Chiêu Đệ nhìn mà trong lòng bực bội thêm vài phần. Cá kim xương thì đáng gì? Em là tiền giàu cũng chẳng thu lại được. Cá kim xương to thế này, lại còn mấy thùng lớn. Tiền giàu chắc đã về từ lâu. Chú ba và một anh em khác cẩn thận khiêng một rổ lớn hơn nữa. Ông Phù liếc nhìn, lập tức phấn chấn. Lưng đang gù cũng thẳng lên vài phần. Cô Huyền và anh Lượng đúng là có bản lĩnh. Còn có cả tôm trắng nữa. Ôi, còn có cả cá ma quỷ kìa. Cô gái này thật không đơn giản. Cá ma quỷ mà cũng mang về được, đúng là giỏi. Chẳng mấy chốc, tôm trắng và cá kim xương đã chuyển xong. Cuối cùng còn lại ít qua và 2 thùng lươn trắng. Chú ba thấy lươn trắng, mắt sáng rực. Xách 2 thùng lươn trắng, diễu chậm rãi trước mặt Vương Chiêu Đệ. Này, bà xách gì thế? Ôi, phải nói cô Huyền nhà tôi là con gái cưng của lão Phù chứ.
Cá kim xương, tôm trắng thì khỏi nói. Mấy chục cân lươn trắng này, tôi bao năm rồi chưa thấy lại. Lươn trắng côi chao, đúng là hàng hiếm. Thứ này quý lắm. Chú ba, để lại cho tôi 2 con lớn nhé. Đám này đã có ông chủ ở tỉnh đặt rồi. Để mang đi khoe với người nước ngoài đấy. Ông phù đành chịu, chẳng làm gì được. Nhưng ngoài kia, người ta chuyển tay nhau. Cô Huyền nhà họ Phù không chỉ bắt được mấy rổ tôm trắng, mấy con cá ma quỷ, mà còn bắt được vài chục cân lươn trắng. Vương Chiêu Đệ đứng trong đám đông, ghen tức đến đỏ cả mắt. Nhìn Diệp Tiểu Thúy, một góa phụ, mà lại đắc ý thế này. Vương Chiêu Đệ tức đến dậm chân, chỉ biết hậm hực. Xách mớ cá mòi vừa mua, quay đầu về nhà. Đi đến đầu làng, thấy một bóng người lảng vảng bên đường. Vương Chiêu Đệ nhìn người đàn ông này có chút quen mắt, không nhịn được nhìn thêm vài lần. Đây chẳng phải chồng cũ của Phù Uyển. Thẩm Đông Sinh ở làng Thẩm sao? Nghĩ đến Phù Uyển vì ly hôn với hắn, mới quay về làng Phù. Rồi lại nghĩ, hai người đã ly hôn, Thẩm Đông Sinh còn đến làng làm gì? Vương Chiêu Đệ nảy ra 7-8 ý nghĩ. Liền bước tới hỏi, đây chẳng phải cháu rể nhà họ Thẩm sao? Đến làng chúng tôi làm gì? Thím, tôi đến đón Phù Uyển và con gái tôi. Nếu Phù Uyển về nhà họ Thẩm, thì con thuyền nhà họ Hồ chẳng phải sẽ thuộc về nhà tôi sao? Ha ha ha. Chẳng phải cô Uyển đã ly hôn với anh rồi sao? Còn đón cô ấy làm gì? Ly hôn gì chứ? Chỉ là cãi nhau chút thôi. Linh Linh là con gái tôi. Ôi, tôi cũng nói mà. Vợ chồng nào chẳng cãi nhau. Đầu giường cãi, cuối giường hòa. Sao phải ly hôn chứ? Thấy xung quanh vắng người, bà ta ghé sát, thì thào, cháu rể. Nếu anh đưa Phù Uyển về nhà họ Thẩm, nhà họ Phù chúng tôi sẽ coi chuyện ly hôn này như chưa từng xảy ra. Thím nói thật chứ? Thấy hắn tin, Vương Chiêu Đệ bắt đầu khoác lác. Chồng tôi là chú ruột nó. Tôi là thím ruột nó. Bố nó cũng chẳng còn. Chúng tôi có thể quyết thay nó. Giờ nó đang ở bến, không có nhà. Muốn đón con cái anh thì đến nhà nó. Chắc chắn ở đó. Phù Uyển không ở nhà. Tôi cứ thế dẫn Linh Linh đi sao? Có gì mà không được? Có gì mà không được? Anh đón con bé đi, rồi Phù Uyển chẳng phải sẽ tự theo sau sao? Lúc nó ra ngoài, bà Thẩm có dặn rồi. Dù Phù Uyển không về, cũng phải đưa Thẩm Linh Linh về. Còn bảo nó mang theo cái túi nhỏ mà Phù Uyển làm để đựng tiền lẻ. Tính toán của bà Thẩm, Thẩm Đông Sinh cũng không rõ lắm. Nhưng lời mẹ mình, hắn chắc chắn phải nghe. Vương Chiêu Đệ thấy hắn nói vậy, tưởng hắn vẫn còn lưu luyến Phù Uyển, vội nhiệt tình dẫn Thẩm Đông Sinh vào làng. Chồng cũ sau ly hôn đến nhà ăn trộm con. Tôi sẽ tống thẳng hắn vào đồn công an. Tiếp nối, Phù Uyển và Diệp Tiểu Thúy hoàn toàn không biết mưu tính của hai người này. Bên này, chú ba mang cân ra bến. Mấy người cân xong, viết hóa đơn. Phù Uyển ôm Phú Quý, cùng Diệp Tiểu Thúy đi về nhà. Chẳng còn cách nào, Phú Quý không chịu về biển, cứ bám theo Phù Uyển. Diệp Tiểu Thúy thấy nó cũng bị thương thật. Phù Uyển muốn mang nó về, nên cũng không phản đối. Cô Huyền, bán cho ông một con lươn trắng bị qua kẹp đi. Dạo này đau lưng mỏi vai, mang về nấu ăn thử xem. Được thôi, ông chọn một con đi. Nhưng nhà cháu để ăn thì toàn chọn con nhỏ, bị thương thôi.
Cảm ơn cô Uyển nhé. Hồi nhỏ ông chẳng trêu cháu đâu. Ông Phù chọn một con cỡ vừa, còn sống. Rồi nhét một đồng vào tay Phù Uyển. Vui vẻ đi mất. Một đồng, thật ra không đủ giá con lươn trắng đó. Nhưng ông Phù, sáng nay chẳng mang nhiều tiền theo. Thật ra Phù Uyển cũng chẳng định lấy tiền ông. Hồi nhỏ, ông Phù hay lén cho cô kẹo và trứng gà. Khi họ vui vẻ đi về, đến cửa sân nhà, nghe thấy trong sân vang lên tiếng ồn ào. Uyển, mau vào xem đi. Chồng cũ của cháu đến, đang làm loạn trong sân kìa. Phù Uyển vội vàng đặt phù quý vào tay Diệp Tiểu Thúy, rồi lao vào sân. Quay lại nửa tiếng trước, Thẩm Đông Sinh theo Vương Chiêu Đệ đến nhà Phù Uyển. Cửa sân nhà đang đóng chặt. Nhìn qua khe cửa, thấy Thẩm Linh Linh từ bếp cầm vài cái bánh bao vào nhà. Con bé đáng ghét, mặc đẹp thế này, ăn uống cũng tốt thế. Con bé kia, mau mở cửa cho bố. Con không mở, con làm mặt quỷ với họ. Rồi quay vào nhà. Nó tưởng bố không biết sao. Bố từng đánh mẹ. Mẹ không cần bố như thế đâu. Thẩm Đông Sinh thấy Thẩm Linh Linh như vậy, trong lòng cũng bực bội. Cháu rể, hay anh trèo tường vào đi. Ý kiến tôi của Vương Chiêu Đệ làm Thẩm Đông Sinh sáng mắt. Từng nhà họ Phù xây từ lâu, không cao, nên Thẩm Đông Sinh chống hai tay, chuẩn bị trèo vào. Không ngờ, Thẩm Linh Linh không biết lấy đâu ra cái nồi thép nhỏ. Còn nhặt một cành củi, gõ cốc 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 liên hồi. Cứu với, có trộm. Cứu với, cháy nhà. Cứu với, có kẻ xấu đến. Giọng trẻ con thê thế. Kèm tiếng nồi thép gõ vang dội. Hàng xóm xung quanh ùa ra xem tình hình. Chuyện gì thế? Chuyện gì? Cháy ở đâu? Trộm đâu? Cô bé Tiểu Hồng, bạn của Thẩm Linh Linh bên nhà hàng xóm, cầm luôn cây gậy đốt lò nhà mình chạy tới. Kẻ xấu đâu? Linh Linh, tao cứu mày. Thẩm Đông Sinh thấy hàng xóm bị kinh động, định bất chấp, cứ thế dẫn Thẩm Linh Linh đi. Mày biết tao là ai không? Thẩm Đông Sinh, chú à, sao chú lại ra đây? Thẩm Linh Linh vứt cây gậy, chạy tới đỡ Phù Dân. Nhưng con bé nhỏ, sức yếu, chỉ kéo được cái ghế cho Phù Dân ngồi. Tao không biết nhà mình từ khi nào thân thiết với thím hai, mà nhân lúc em gái tao không ở nhà, dẫn người đến bắt con bé. Linh Linh cũng là con tao. Mẹ tao nhớ con bé, tao phải dẫn nó về. Chú nói dối, bà nội chẳng nhớ con đâu. Bà chỉ mắng con là đồ vô dụng, đồ xấu xa. Chú còn đánh mẹ con. Chú cũng đánh mẹ con. Thẩm Đông Sinh lúng túng. Phù Uyển về làng cũng chẳng kể chuyện này. Lúc này ánh mắt Phù Dân như muốn lập tức xử hắn. Dân làng Phù đa phần là dân bản địa bao đời, nên ít nhiều đều có họ hàng. Huống chi Phù Uyển là họ nhìn lớn lên. Đàn ông đánh phụ nữ. Hành chi Uyển ly hôn với mày. Ai cho mày đến làng Phù? Cút khỏi đây. Đồ làng Thẩm, về làng mày đi. Làng Phù không chào đón mày. Mau cút đi. Thẩm Đông Sinh không biết nghĩ gì, bị mấy bà cô kéo, lại cầm lấy con dao bầu, treo trên tường nhà Diệp Tiểu Thúy. Mẹ tao bảo, hôm nay tao phải dẫn con bé về. Đừng kéo tao. Nếu không đừng trách tao không khách sáo.
Phu dân thấy tình hình, hoảng sợ. Bảo Thẩm Linh Linh núp sau lưng. Mấy bà cô buông tay, đứng sang bên. Người đi tìm Phù Uyển. Người đi báo trưởng làng. Phu Uyển bước vào. Thấy Thẩm Đông Sinh cầm dao chĩa vào đám đông. Phu dân mặt trắng bệch. Cảnh giác che chắn. Cho Thẩm Linh Linh sau lưng. Thẩm Đông Sinh, anh muốn làm gì? Phu Uyển tiến lên định giật dao. Nhưng bị hắn né được. Uyển. Uyển. Thẩm Đông Sinh tham lam nhìn Phù Uyển. Nửa tháng không gặp. Người phụ nữ trước mặt như đổi khác. Uyển, về với anh đi. Mình không ly hôn nữa. Thẩm Đông Sinh. Anh là đàn ông mà đi bắt nạt trẻ con. Lại cả người bị thương. Anh giỏi lắm sao? Giờ anh bỏ dao xuống, đi ngay. Tôi coi như anh chưa từng đến. Bằng không, đợi trưởng làng đến. Anh đừng hòng đi được. Thẩm Đông Sinh đâu nghe lọt. Mắt chỉ chăm chăm nhìn Phù Uyển. Nghĩ làm sao để cô theo hắn về. Lúc này, Phủ Lượng chen qua đám đông. Thấy Thẩm Đông Sinh thế này, cũng tức đến phát điên. Thẩm Đông Sinh, mày làm gì thế? Tao chẳng làm gì. Tao chỉ muốn Phu Uyển dẫn con gái tao về. Về để làm gì? Về làm trâu ngựa cho cả nhà mày. Hay để cả nhà mày nhấn đầu vào chậu nước? Thẩm Đông Sinh không ngờ Phu Uyển lại nói thẳng thế. Hắn sững người. Cô nhớ lại mình có tệ đến vậy không? Lúc này, Diệp Tiểu Thúy bên cạnh nhặt một hòn đá dưới đất, ném vào tay Thẩm Đông Sinh. Cô Uyển, thằng này, giao cho công an đi. Trưởng làng gật đầu. Đợt này đang quét tội phạm. Thẩm Đông Sinh đột nhập nhà dân, còn cầm dao. Em là bị giam 1 năm rưỡi. Mọi người có mặt đều thở phào. Cô Uyển, cháu thật sự mang được gai cá ma quỷ về à? Bác sĩ Bạch đến đây mấy ngày. Ở bến chẳng ai bán. Không ngờ cháu mang về được. Lại còn nhiều thế này. May mắn thôi, con phải cảm ơn Lũ Cá Voi nữa. Cá Voi, liên quan gì đến Cá Voi? Thôi, tôi xử lý chuyện này trước đã. Trưởng làng bảo, cháu cứ bận đi. Bác sĩ Bạch cũng đến chào tạm biệt Phù Uyển. Cá Voi, liên quan gì đến Cá Voi? Thôi, tôi xử lý chuyện này trước đã. Vậy đi. Trưởng làng bảo, cháu cứ bận đi. Trưởng làng gật đầu rồi rời đi. Bác sĩ Bạch lúc này cũng đến chào tạm biệt Phù Uyển. Mấy ngày nữa tôi phải đi rồi. Không ở lại làng nữa. Bác sĩ Bạch, anh về thị trấn à? Tôi không về thị trấn. Tôi làm nghiên cứu ở bệnh viện trung tâm huyện. Sẽ ở đó nửa năm. Tuần sau, mọi người đến bệnh viện huyện tái khám nhé. Bác sĩ Bạch, nhà tôi không biết cảm ơn anh thế nào. Hay là anh ở lại ăn bữa cơm đi. Không chỉ vì vết thương của anh Dân, mà cả lúc nãy, khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, hòn đá anh ném ra. Nhà họ Phù nợ anh ân tình lớn. Không cần, tôi đã nói rồi. Gai cá ma quỷ chính là thù lao. Bạch Thiên Châu nghiêm túc đáp. Nhưng trong đầu lại nghĩ về những bữa ăn thơm ngon ở nhà họ Phú trước đây. Nhưng ở nông thôn lương thực khan hiếm. Anh cũng không thể cứ đến ăn trực mãi. Phu Uyển vô tình thấy anh nuốt nước miếng. Trong lòng buồn cười, bác sĩ Bạch, tối nay đến nhà tôi ăn cơm nhé. Coi như cả nhà tôi cảm ơn anh. Trưởng làng chúng tôi cũng mời. Sẽ không để anh ngại đâu. Lời đã nói đến nước này, Bạch Thiên Châu không tiện từ chối. Chỉ đành gật đầu đồng ý. Rồi thầm nghĩ lát nữa sẽ để lại ít tiền cơm.